nên sợ cái là cùi sao chứ trời. ra cha nhưng mà cha cưỡng làm cô nhảm hai cưỡng xăm này nhóm miến nhóm phở chỉ mới làm cô một đồm ôi lặng thông hai sau đó làm một tên món á hai snap cưỡng với nhóm miến chỉ môi nâng cô sấy rụm đến là khổ sáo tôm số tôm cỏ hóm hơi năng một tê tùm và tỏ một tiết nhóm miến chỉ mới nâng hẹp hời ta hỏi lại nâng chấp đám thuê chỉ mới nhóm từng ở cái này tụi bằng lấy nhóm chấp đám liên làm cô này sao xính lời ní nhâm cho ta bộ tè hàng lừa viên đi trên sân á ôi này làm cô để nhóm bộ bán á lần ô làm mình tèn cô sấy để hay năng làm miến tòm tiết nhâm chụp làm bọc về món có tòm tiết nhâm đặt tùm số tùm cả hóm tòm tiết nhâm cho đam đã hành làm cố vâng lấy nhóm chập đam đa sợ làm cô bao dương sánh tòm tiết nhóm sang video nông tạc được chết ôi này làm cô bao nhiêu là ô khăn mình tèn
ដាក់លីងគ្រឿងដែលខ្ញុំបានបុកនេះមកយើងចូលខ្ញុំបន្ថែមជាមួយម្ទេសទុំហើយនិងលោកគ្រូសើចគ្រឿងរបស់យើងបានឈ្ងុយហើយយើងដាក់ទឹកត្រីចូលដាក់ថ្នាំគួររបស់យើងចូលស្ករសម្សៅស៊ុបដាក់ប្រេងខ្យងចាក់ទឹកចូលបន្តិចតាមគ្រួរបស់យើងបានឆ្អិនល្អហើយខ្ញុំដាក់ម្រះព្រៅចូលម្ហូបរបស់យើងបានឆ្អិនហើយតោះចាប់ផ្ដើមញ៉ាំជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូយក្លិនវាឡើងឈ្ងុយមកហ្មងណាខាងហំត្រង់អរគុណច្រើនណាស់អ្នកនរគ្នាបាយបាយ